Xe đi sao đi anh? Em coi trên cái xe đó hôm qua em đi làm về mà dính mưa á, xong là bây giờ máy nó không có nổ được. Rồi, cứ để đây đi em xem rồi em sửa rồi. Có gì em rồi em về nha. Dạ, dạ. Rồi em cảm ơn.
mai đi về mưa xong là nó chết máy mà nó lại luôn đi xe mới luôn đấy. Cảm ơn nha. Rồi về đây Nha.